Chào mừng các bạn đã quay trở lại với video hôm nay. Các bạn có thích và có ý định đi Mỹ du lịch hay du học không? Hãy comment câu trả lời của bạn bên dưới phần bình luận nhé. Chúng ta đều biết nước Mỹ chính là nơi mà ngay cả trong mơ, nhiều người Việt Nam cũng luôn muốn đặt chân tới. Và điều này cũng dễ hiểu thôi, bởi đây là một trong những quốc gia phát triển bậc nhất thế giới, với nền kinh tế hùng mạnh, cuộc sống hiện đại và còn rất nhiều điều ở Mỹ làm người ta luôn muốn hướng đến. Mặc dù vậy thì ở cường quốc này vẫn còn tồn tại nhiều điều kỳ lạ mà bạn không thể tìm thấy ở bất kỳ quốc gia nào khác. Muốn biết những điều kỳ lạ này là gì? Hãy cùng Thế giới hôm nay khám phá video Thế giới sốc này, 15 điều kỳ lạ tồn tại ở Mỹ mà người Việt luôn ngưỡng mộ nhé. 15. Mai Thúy. Chỉ có một nơi trên thế giới việc mua bán mai thúy là hợp pháp, đó chính là bang Colorado của Mỹ. Thật không thể tin nổi đúng không nào? Nếu hầu hết các nước trên thế giới đều nói không với thứ đồ chết người này, thì chính quyền bang miền Tây nước Mỹ đã cấp 348 giấy phép bán lẻ, cho phép các cửa hàng bán tối đa 28 gram cần sa cho khách hàng từ 21 tuổi trở lên. Mặc dù có nhiều ý kiến cho rằng việc hợp pháp hóa việc mua bán cần sa sẽ làm tăng số người nghiện, tuy nhiên chính quyền bang này lại cho rằng nó giúp họ thắt chặt kiểm soát việc tiêu thụ cần sa giống như rượu. Thật là một ý nghĩ điên rồ đúng không nào? 14. Tắm tiên. Tại quốc gia giàu nhất thế giới này có rất nhiều bãi biển tắm tiên và bạn đừng cảm thấy lạ lẫm nếu lỡ may bạn lạc vào, vì đôi khi đến những nơi này mà bạn mặc đồ thì mới là dị nhân ấy chứ. Rất nhiều bãi biển ở Mỹ việc mặc quần áo tắm là không cần thiết. Nhiều người không ngần ngại trút bỏ xiêm y để tận hưởng ánh nắng chói chang của ngày hè. Thỉnh thoảng họ còn cùng nhau nướng thịt BBQ, leo núi và chơi bóng chuyền trong tình trạng các thầy vải che thân. Có bạn nào phát hiện ở Việt Nam có bãi biển tắm tiên thì hãy nhớ rỉ tay nhau đến trải nghiệm nhé. 13. Nhà ở Mỹ. Mỹ là một quốc gia phát triển, nhưng bạn có biết rằng người dân Mỹ lại lựa chọn gỗ để làm vật liệu chính xây nhà chứ không phải bê tông. Nguyên nhân là vì ở Mỹ rất thường xuyên xảy ra các trận lũ lịch sử và rất đáng sợ, nên họ lại không xây dựng nhà bê tông kiên cố như ở Việt Nam, mà chủ yếu xây nhà gỗ để thích ứng với thiên nhiên. Còn lý do chính có lẽ chi phí xây dựng quá đắt đỏ và thuế. Bạn xây nhà cũng phải đóng thuế. Nếu bạn đi phá dỡ nó, bạn cũng sẽ phải đóng thuế. Vậy nên, chỉ những đại gia có tiền, làm biệt thự vài triệu đô, họ mới xây dựng nhà bê tông kiên cố. Vậy nếu bạn đang ở Việt Nam mà xây được nhà bê tông thì vẫn nên tự hào các bạn nhé. 12. Sử dụng người tài. Tại xứ sở cờ hoa, bất kể bạn đã phạm tội hay gì, nhưng nếu bạn là người tài giỏi, bạn vẫn có thể vào làm vị trí cao ở chính phủ, nhận phúc lợi xứng đáng với tài năng của mình. Ví dụ điển hình như Frank Abagnale, một tay lừa đảo khét tiếng khắp thế giới, đã chiếm đoạt số tiền khủng lên đến 2,5 triệu đô khi chỉ mới ở độ tuổi 20. Nhưng cuối cùng được FBI chiêu mộ và làm việc cho FBI, với công việc của một chuyên gia khiến ai cũng mơ ước. Câu chuyện về cuộc đời Frank Abagnale đã được sử dụng làm tư liệu thực hiện bộ phim Catch Me If You Can, vô cùng nổi tiếng trên màn ảnh. 11. Toilet. Mỹ vốn là đất nước nổi tiếng về sự tự do, thế nên có thể nói ở đây thứ gì cũng có. Nhưng nếu có dịp đến Mỹ, hãy nhớ trải nghiệm toilet của họ để biết được rằng họ thiếu đi một thứ cực kỳ quan trọng. Đó chính là cái vòi xịt toilet huyền thoại mà nhà vệ sinh nào của Việt Nam cũng có. Và người Mỹ thường dùng giấy thay cho vòi xịt, bởi theo họ như thế sẽ giữ cho tay sạch sẽ hơn. Và chắc có lẽ các bạn cũng đã thấy, vừa rồi khi dịch Covid xảy ra thì thứ mà người Mỹ càng quét siêu thị nhanh nhất chính là giấy. 10. Nhà vệ sinh công cộng. Cũng như nhiều nước trên thế giới, trong đó có cả Việt Nam, cửa nhà vệ sinh công cộng ở Mỹ được thiết kế với một khoảng trống rất lớn phía bên dưới. Các bạn có biết vì sao không? Nhiều người thấy điều này vô cùng kỳ lạ, khó hiểu, nhưng cái gì cũng có lý do của nó. Việc để một kẽ hở lớn phía dưới cánh cửa nhà vệ sinh như thế, trước tiên là giúp cho việc thoáng khí, rồi việc lau dọn nhanh hơn, thoát hiểm ở những trường hợp bất ngờ. Và lý do cuối cùng có lẽ nhằm giảm bớt chi phí xây dựng. Cửa ngắn thì ít tiền vật tư hơn cửa dài. 9. Công việc kỳ lạ. Ở Mỹ có nhiều công việc mà trên thế giới hầu như chả có nơi nào có được. Các bạn đã nghe nói đến sang thiên thạch hay chưa? Để làm công việc này, bạn phải lang thang trên các vùng sa mạc để tìm những mảnh vỡ của thiên thạch khi rơi xuống. Công việc này cũng hên xui như bạn chơi xổ số vậy. Nếu không chắc ăn với việc tìm thiên thạch, bạn có thể chọn việc thay bóng đèn. Bạn chỉ cần leo lên đỉnh tháp anten cao 460m để thay một bóng đèn là sẽ được trả ngay 20.000 đô Mỹ.
Dù khá nhẹ nhàng, nhưng công việc này không khuyến cáo những người sợ độ cao nhé. 8. Vô gia cư. Các bạn có nhớ Huấn Hoa Hồng đã từng nói câu không làm cạp đất mà ăn. Chỉ có làm thì mới có ăn, nhưng cái loại không làm mà đòi có ăn. Điều này hoàn toàn chính xác trên đất Mỹ. Nếu lỡ thất nghiệp, không trả nổi tiền thuê phòng, thì bạn sẽ phải sống cảnh vô gia cư nơi đầu đường xó chợ. Hiện tại ở Mỹ, người vô gia cư đang có xu hướng trẻ hóa từ 18 đến 24 tuổi vì tình trạng thất nghiệp, không có công ăn việc làm, cha mẹ không còn chu cấp do họ đã qua 18 tuổi. Ngoài ra, cũng có những thanh niên có lòng tự trọng cao, họ muốn có một cuộc sống tự lập hơn. Dù có homeless, vẫn cố gắng học tập và xin việc, chứ không muốn sống bám gia đình. Vậy nên nước Mỹ cũng không hoàn toàn là thiên đường như bạn nghĩ đâu. 7. Máy ATM. Đừng quá bất ngờ nếu bạn vào nhà giàu ở Mỹ mà thấy máy ATM trong nhà nhé. Ở đất nước tự do này, nếu bạn có tiền, bạn có thể làm điều mình muốn. Chính vì vậy mà ngôi sao đội Brooklyn Nets đã chi 3.500 đô Mỹ, tương đương hơn 80 triệu đồng, để lắp đặt riêng một chiếc ngay trong căn bếp nhà mình. Cây ATM này có 20.000 đô Mỹ và được đổ tiền 6 lần một năm. Stevenson thậm chí còn thu 4,5 đô nếu có ai đến rút tiền nhờ ở nhà anh. Các bạn có thích một cây ATM cho riêng mình thì hãy comment trong phần bình luận nhé. 6. Ngôi nhà quỷ ám. Nếu bạn gõ địa chỉ số 2207 đường Seymour thì Google Maps vẫn chỉ đường. Nhưng ở chế độ xem phố, toàn bộ căn nhà bị làm mờ hoàn toàn. Nó giống như một không gian chết trong khi tất cả hàng xóm đều hiện ra như thường. Tất nhiên, cái gì cũng có lý do của nó hết các bạn à. 2207 Seymour, nó được mệnh danh là căn nhà ác quỷ. Bởi đây là hiện trường của vụ bắt cóc, giam giữ và cưỡng hiếp kinh hoàng 3 cô gái trẻ suốt 10 năm trời. Dù rằng sau này cả 3 cô gái đã được giải thoát và tên ác quỷ cũng đã treo cổ tự sát sau khi ngồi tù. Nhưng quả thật, ngôi nhà này vẫn là nơi không ai muốn nhìn thấy cả. 5. Món ăn khổng lồ. Hóa ra không chỉ có bà Tân mới thích làm mọi thứ thành size siêu to khổng lồ, mà người Mỹ cũng thế. Vậy nên ở Mỹ, mọi món ăn đều có phiên bản khổng lồ. Các nhà hàng luôn có menu món big size, từ món donut, hamburger đến tô phở hay ổ bánh mì của Việt Nam, sang Mỹ đều có phiên bản khổng lồ. Thế thì hỏi sao nhiều người Mỹ béo phì kia chứ? 4. Sử dụng vũ khí. Nếu như ở nước ta, việc bạn sở hữu vũ khí sẽ đem lại cho bạn không ít phiền toái, thì tại Mỹ, bạn cứ vô tư đi. Bởi nhiều bang ở nước này đã cho phép người dân được sử dụng vũ khí. Thậm chí bạn có thể đem chúng bên mình khi đi ra đường, khi làm việc mà không cần phải mang theo giấy phép. Nhưng có lẽ đây chính là lý do mà ở nước này luôn xảy ra các vụ xả súng tàn khốc ở những nơi công cộng. Với quy định này thì bạn đừng bất ngờ khi thấy một người nào đó sở hữu bộ sưu tập hàng chục khẩu súng khủng trong nhà nhé. 3. Cảnh sát Mỹ. Ở Việt Nam, bạn sẽ thấy những cảnh thông chốt là hết sức bình thường. Nhưng ở Mỹ, bạn đừng bao giờ nghĩ tới những hành động dại dột đó nhé. Vì là một quốc gia phát triển và giàu có, nên lực lượng cảnh sát Mỹ được trang bị súng và đồ chơi cực mạnh. Họ sẵn sàng bắn hạ bất cứ người nào cản trở hoặc chống cự với lực lượng chấp pháp. Thế nên đừng đùa với lửa nhé. Trong khi đó, ở Việt Nam, cảnh sát dùng súng bắn đôi khi phải ăn kỷ luật. 2. Bóng đá. Bóng đá được xem là môn thể thao vua trên toàn thế giới, nhưng với người Mỹ, nó không được ưa chuộng cho lắm. Và ở Mỹ, bóng bầu dục được coi là môn thể thao số 1. Nó có sức hút lớn hơn cả bóng đá. Nó là môn thể thao thi đấu đồng đội phổ biến ở đất nước này và là món ăn tinh thần không thể thiếu được của người dân Mỹ. Còn bóng đá họ sẽ dùng soccer, nhưng nếu với chúng ta bóng đá là nhất, thì ở xứ sở cờ hoa, nó thậm chí còn xếp sau nhiều môn thể thao khác như bóng rổ, khúc côn cầu. 1. Welcome to Cleveland. Bằng cách vẽ lên máy nhà mình dòng chữ Welcome to Cleveland mang cho bá đạo của một người đàn ông Mỹ đã khiến các phi công bị nghi oan hạ cánh nhằm sân bay. Còn với các tiếp viên hàng không của các hãng bay thì phải khô nước miếng giải thích rất nhiều lần với hành khách rằng họ đang đến đúng nơi cần đến. Và dòng chữ mà mọi người nhìn thấy thật ra chỉ là một trò đùa. Giờ thì hãy comment điều làm bạn sốc nhất ở quốc gia giàu nhất thế giới này trong phần bình luận cho mình biết nhé. Nếu thích video, đừng quên like, share và đăng ký kênh để được xem những video mới nhất. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video sau.